nghĩ đây là sức khỏe giới hạnh về trí tuệ thôi. Nó phần giải quyết con đường đó là đưa cái con đường cho mọi người học tập để đưa đến cái đời sống đạo đức, phạm hạnh với trí tuệ. Như ngày xưa Đức Thế Tôn, con người chưa tham sân si là lúa là không cần phải trồng, gặt buổi sáng thì buổi chiều vào, lúa không có trấu ra gặt rồi về nấu ăn thôi, lấy ăn thôi. Từ nó lấy bao nhiêu cũng không hết được hết à. Nó ưu đãi cái gì cũng đầy đủ hết đấy, nhưng mà do tham sân si rồi nó mất đi. Đức Phật khẳng định có 8 cái khổ: sanh già bệnh chết, cầu oán ái tặc, hôn khổ, ái biệt ly khổ, cầu bất đắc khổ, oán sĩ thành khổ. 8 cái đó thì đã hiển nhiên rồi. Có cái sanh, sự già, sự chết đều là khổ thì mình đã thấy đó. Con cũng mong với mọi người từ cái chỗ mà con đi, họ hiểu rất là để kiểm tra trên mạng coi ông này là như thế nào, ông này tu hành gì, pháp môn gì, cây ban hay cái gì, rồi họ tra trên rồi họ mới tìm được kinh sách, họ mới nghe được các cái hạnh, rồi họ mới hiểu được kinh sách. Thông qua đó thì cũng giúp cho họ biết được về Phật pháp. Alo anh Anh ơi. Alo. Alo, em chưa anh ạ. Vâng. Vâng. Thầy đang đi ở nối Thủ Dây ra quốc lộ 21 anh ạ. Đây là thầy đi từ đây lên đến Hà Nội à, hay là thầy ra bản dạ không đi Hà Nội? Dạ rồi đi con có bản là dạ đi trang. Đúng rồi, tí mình đi lại. Cảm ơn thầy. Quay xuyên quá con đi con lại được trái đi thầy. Dạ thầy ơi, con đưa cho bánh trái. Con nhớ thầy con ta có bánh trái này. Dạ con không có hiểu rồi ạ. Mà không gửi thầy được không ạ? Đâu được nhận cái tâm tốt của mọi người là được rồi, như này hôm chưa ăn không nhận được. Dạ con hiểu rồi ạ. Đến đây là thầy chỉ nhận một bữa từ 8 giờ tối 8 giờ sáng này thôi. Có trông cái thầy mà hôm nay có biết trông thấy. Con chẳng có gì, con chỉ có đồng tiền để đi đường, ví dụ khát nước thì con không mang nước đâu, con vừa đi lễ về. Nhưng mà thầy không nhận tiền. Ví dụ như vào nước thì ai cho thì thầy anh trai từ sáng đến tối cấm đầu tốt. Thế thầy cứ cầm đi. Thầy cầm để thầy mua nước uống. Ở đâu thì không nhận tiền ạ. Cái tấm đầu tốt là rồi tâm thế là thầy nhận là ra mặt tính rất tốt này. Thế con có chút hoa quả, con vừa đi lễ về. Thầy bác cầm giúp. Hôm đấy ăn cái gì? Dạ. Buổi sớm mà chưa ăn mới nhận được. Thì bác tức là thầy ăn rồi và thầy không nhận. thế bác cầm đi, bác mua nước cho thầy. Không, bác cầm, bác mua nước cho thầy. Em ngại bộ ảnh lắm. Con rồi. Bộ ảnh đi xa ra. Thế vào đi
khả năng là em xin hỏi phép các anh thầy đấy. em về thì ví dụ nhân duyên anh em mình gặp lại. Con đây đây. Đúng rồi, con thầy này chỉ cho các bác đây. Con. Thế là công đức thôi được. Chụp tôi thầy kiểu thầy tôi chụp gặp thầy tôi mừng quá biết làm sao được gặp thầy. Vâng, cảm ơn. Còn cái nghỉ ra nhỉ? Con chúc thầy với các đệ gặp nhiều may mắn ạ. Cái này họ cũng làm cái việc và mọi người có nước uống không? Có cái dạ cảm ơn đi đâu rồi. Bây giờ mới 12 đến 23 thôi à? Còn con bé bây giờ đi thì con bé cần phải không? Dạ thấy là kéo đi liên tục về mai mốt này đi không được đâu. Con thấy gần đó phòng nước khác. Nó phòng nó dùng. Phòng đấy. Cái này cái dép này nó cọ vào. Dép không? Nó cọ, cái dép là nó không được lâu là như thế. Không bỏ dép thì Nó đau lắm đấy. Nó phòng bỏ dép thì nó phòng thế này. nó rộp luôn thế. Nó Rộp chân luôn. và Đấy đinh quen. Thế nên em phải đi kiểu ví dụ như muốn đi chân đất là phải mình tập cơ. Đi dần. chỉ cho mình, nhưng mà nó cũng đều có cái hai mặt cả, nhưng mà cái đó là để mình cái thử thách để mình vượt qua. Đúng rồi. Chứ mà kêu nó yên để mà tu thì mấy cái người mà ở trong chùa trong núi yên đó cũng đâu được. Tức là người ta sẽ không được tiếp xúc với nhiều cái nó va đập vào mình. Khi mà mình đi như thế này rồi thấy đông người va đập rồi không theo ý mình rồi mình lại không thích nữa. Rồi lại không muốn có ai cả, như thế thì mình lại không có ai mình mới an lạc, thì như thế thì nó cũng lại chọn để cho mình nữa. Giờ mình tập một cái là có mình cũng an lạc, mà không có cũng thế luôn. Vâng. Có cũng đẹp, nhưng mà cơ bản là thấy mọi người đều an lạc, đều tự nguyện thì mới được, chứ không ép họ. Hoan hỉ thì mới được, chứ giờ mình đang đi khổ mà cũng ép họ đi theo để cho khổ này thì không được. Cái đấy là không được. Như mình không có cái chướng ngại đi thì mình không học được. Mình tưởng là mình tốt đẹp rồi, nhưng mà không xả ra được. Nói chung là đi như này nó là kiểu nó là cuộc chiến nhất con mày cày. Vâng. Nó trăm nghìn cái gọi kiểu nó giống như là muôn màu. Nó khó khăn với này, ai không ấy đi rồi sẽ biết à. Chưa đi thì chưa biết, đi rồi biết đi. Người ta nói rồi, vàng thì đem thử lửa, gian nan thì thử sức, rồi mới biết. Khó khăn đấy, chứ bình thường để như thế đâu có ai biết bằng. Cứ an lạc thì cứ lên núi ngồi. Vâng, ngồi an lạc ở trong rồi nó không khởi niệm sân, nó ưa thích chứ nó tham đắm cái đấy cũng không được. Nói chung là lên núi mình cũng an lạc, mà không lên núi mình cũng an lạc. Các định như thế nào? Bây giờ mình tổ chức linh đình như thế, nhưng mà làm to, làm báo cho mọi người biết, công bố như thế thì nói chung là làm to hay nhỏ gì đừng có liên quan đến thất sanh.
Thì làm thế nào cũng được, cái mà to nhỏ gì liên quan đến đất xanh để lấy ấy thì cũng mang cái nghiệp cũng khổ. Nhưng mà nói chung là thật ra thì cuộc đời sống nó cũng cái kiểu như là phải làm, phải ăn thì phải buôn, phải bán thì phải sát sinh. Nói chung là nó là theo con nghĩ là nó cũng là một cái vòng tuần hoàn đấy. Tại vì ví dụ những người mà khi mà người ta hiểu đạo, người ta ngộ đạo rồi ấy, thì người ta sẽ nghĩ nó khác. Còn ví dụ những người mà ta chưa được tiếp xúc đến Phật pháp, người ta chưa biết đến nhân quả thì thật ra để ví dụ như cái xã hội như mình á, một cái thôn, cái xóm mà để mà nói mà có những người ví dụ như là nửa làng hoặc là cả làng mà người ta hiểu đến Phật thì nói chung là nó hơi khó. Và thì sẽ có những nhà người ta không hiểu đạo, người ta không hiểu về Phật pháp thì bắt buộc là người ta phải theo cái phong tục truyền thống của ngày xưa từ nhiều đời. Thì vậy đó, vậy nên là Đức Phật mới bảo là chúng sinh là vô minh. Những cái lễ mà giống như làm từ thiện ban phát ấy, bố thí cho những người nghèo khổ tất cả thì nên làm to, có ban phát cái điều lành ấy. Nếu mà cái mà làm nhảy múa dâm dục loạn như thế, khổ đau như thế thì không nên. Ví dụ có một bài thầy là cái kiểu như mỗi người ta đứng một cái góc độ khác nhau ấy. Thì ví dụ như thầy đứng ở cái góc độ này thì có thể là thầy nhận thấy nó như thế là nó chưa đúng nữa. Nhưng mà ví dụ người ta đứng ở cái góc này, người ta nhìn vào cái chai này thì người ta bảo là như thế là nó mới đúng cái cách của người ta, cho nên là nó cũng nói chung là nó cũng hơi trừu tượng. Nó có thể là nó đúng với người này nhưng mà nó lại chưa đúng với người kia. Thôi thì cứ tùy riêng nhân duyên này. Vâng, ai được đến đâu thì phúc phần đến đâu mình hưởng đến đấy. Cái đấy thì nói chung là đối với những cái người mà thế gian thì là đúng, đối với những cái người tu đạo thì nó hợp lý. Làm to thì người bữa sau người này làm to, bữa sau người khác không phải làm to hơn. Đua nhau. Vâng. Đấy, cho nên có thể là đấy là gọi là cái tham. Nó cũng có cái những cái mặt tích cực, mặt tiêu cực ở trong. Người ta thấy như thế là hợp lý với người ta, nhưng mà giờ một người mà tu hành rồi thì cái đó thì đâu có. Chưa, nói chung là kiểu chưa hợp lý. Vâng. Ví dụ đơn giản hơn, chị nghĩ là ví dụ cái việc ăn chay, khi mà người ta ăn mặn rồi, người ta thấy mình ăn chay như thế này, ăn này làm sao có sức mà đi làm đấy, làm sao mà khỏe được. Nhưng mà ví dụ như thầy, khi mà thầy ăn chay vào, tôi ăn chay tôi cũng khỏe. Không, các bà ăn mặn thì bây giờ thật ra thì kiểu thực phẩm nó nhiều cái chất không tốt ấy. Khi nó vào người thì nó sẽ phá hủy cái nội tạng của mình nó nhanh hơn là ăn chay. Nhưng mà con thấy thường là ví dụ ngày xưa cái cụ mà ăn chay, cái cụ chùa ấy, trưa ấy, hầu như cụ nào cũng họ toàn 90 mấy, 100 tuổi. Ngày đấy thì cơm với rau với vừng thì nó không bị các cái chất hóa chất cũng gì thì các cụ có thấy là thọ. Dạ. Mọi người tập và thử đi bộ hành là mọi người một thời gian là mọi người biết rồi tới có cái chỗ này để mà ngồi đấy, lỡ mà không có đồng không mông quạnh, cái chỗ nắng nôi nữa tới rồi bắt đầu nó mới không được, sinh ra nó mới như con đó là tới mà chịu không được là bắt đầu con căng đi che lên ngồi ở ngoài đồng đó là ngồi được. Nhưng mà như mọi người không có cái gì là bắt đầu nó mới khởi. Tại vì tập cái đời sống này là gặp đâu là mình phải ứng phó luôn. Là có để đảm bảo cho mình rồi. Nên là ở đời á, mình không có nói đúng sai được, đúng chỗ này sai chỗ kia. Với người này là đúng, người kia sai.
Có phải thầy khi mà thầy nghỉ ở Nghĩa Trang thì ví dụ tối và đêm khuya thanh vắng thầy thấy vong Không, con không thấy. thấy Nhưng mà mình nghe như hôm bữa mọi người hay hỏi đấy, tiếng cái này tiếng cái kia hay là đó ấy gì, nhưng mà thực tế thì mắt mình thì không thấy. Nhưng mà nhiều khi tới nghĩa địa mình thấy cái bóng đen loáng qua đó, đi loáng mà mình không biết đó là cái gì. Thấy còn thấy vụt đi ngang qua đầu mình thoáng ấy, như thế là mình chợt thấy hay là cái gì đó, nhưng mà mình cũng không hiểu đó là vong hay là biết gì hết. Nhưng mà cũng thấy là bóng đen. mọi người hỏi thì con cũng nói nó cũng hình thù giống con người đấy. Nhưng mà trong đêm như thế loãng như thế này. Rồi, em bao phần nhanh tiền đi. Vâng. Mình không có thiên nhãn thì mình nhìn không thấy được. Có thiên nhãn này thì Em mọi chuyển người thấy ngân hàng ngay. ACB. Cái máy quay mà tốc độ cao hiện đại ấy, họ quay khi ghi hình thì một số nhanh, 3, họ 7, không nhanh ở nào 5, thì 8. họ nhanh hơn thì mới thấy được. Cái bóng 3, 7, ma đấy, 5, bóng 2, quỷ 2. là quỷ mà có 3, thần 7, lực, 5, thần 2, tốc 2. mà có cao hơn, và cái tốc độ nhìn ấy, như tốc độ nhìn 5, của mắt 2. mình nó chậm, không nhìn được. Cái 8, tốc độ của người ta nhanh quá, nó cái thần lực ấy chậm ấy. Có bệnh thầy nhà con có cái anh họ ấy, tức là bố con là em bố anh ấy, thì cái đợt mà khi mà anh đi làm ở trong Lâm Đồng ngày xưa ấy, đi làm đo đạc địa chính này, Vâng. thế là xong là bị không biết là bị do stress do công việc hay như thế nào ấy. Tức là lúc đầu là bị mất ngủ xong nó kéo dài xong là Rồi bây giờ nhá. hiện tại đến bây giờ là bị bác sĩ thì nói là bên ví dụ bên Tây thì gọi là thần kinh phân liệt đấy. Vâng. Đấy, thế nhưng mà ví dụ như khi mà cái nhà bác con đang ở thì là ngày xưa nó là 3 cái thớ đất cơ. Ví dụ như có 3 cái góc nhà, ba ấy, xong rồi một nhà nó kiểu đấy. Thế là xong rồi khi mà bây giờ nằm ở dưới cái nhà dưới ấy, thì lúc nào cứ ảnh cứ nói chuyện về cái đâu ấy, xong rồi là bảo ở dưới đấy là có vong ấy. Hay là do cái thần kinh nó không chỉ đạo. Nhưng mà để họ coi thử tới chỗ khác họ có ngủ ngon không? Thế ví dụ khi mà lên nhà trên ấy thì Vâng. ngủ lại ngon. Thì mình nói là chỗ đấy chắc có cái gì đó. Tại vì cũng là mình gã, nếu mà thần kinh thì chỗ khác nó cũng thần kinh, đúng không? Nhưng mà chỗ khác mình dần nữa. Đấy, rồi xong rồi cứ đi làm lễ này lễ kia rồi cũng ấy, nhưng mà cũng phải chục năm nay mà nói chung là bây giờ là sống chung với lũ rồi. Và Gia đình cũng vất vả. Bác con được 3 người, 2 anh con trai, một chị con gái. Thì chị con gái thì lấy chồng rồi, các anh con trai anh cả. Thì ngày xưa cũng thành đạt lắm. Xong rồi là lấy vợ xong rồi còn đầu không khả năng sinh con đấy. Xong rồi là chia tay, là lấy một cái cô vợ hai. Có một đứa con gái nhưng mà cái vợ hai nó số ấy, nó cái kiểu gì làm thì ví dụ lương chỉ được 5-6 triệu nhưng mà ăn tiêu hoang, toàn kiểu vay lại ngoài, vay tiền của bạn bè để mua đồ ăn thức uống, rồi mua những cái khoa học gì ấy. Vâng. Bây giờ con đang còn nhỏ mà toàn đi sang Đài Loan để đi du học, biết đã biết là học cái đơn giản là lần 1903. Rồi con nó mới tẹo nó 2 tuổi để con với chồng nhà mình 72 năm đi học. 7, 2, 5. Đấy, xong là còn một anh ấy thì bây giờ là 38 ạ. kinh nó ổn định. Xong rồi thời các bác của con thì quê thì nó con anh này tủ mận nhiều lắm. Tiền hôm qua bao nhiêu? Gan nào thận rồi phổi đó. Như 100. Đến năm cuối năm ngoái, cái tờ mùng 7 tháng Chạp năm ngoái thì con có một cái rổ của chú con gọi là cụ ngoại ấy, tức là cụ ngoại ấy, đẻ tại bà nội ấy. Nhưng mà bà nội cụ ấy không con trai, nhà con ở đất đấy thì nhà con thờ tự. Thế xong rồi hôm đấy là các con về ăn rỗ, kiểu như là nhà con thì có mấy nơi, ví dụ trong ông bà nội này, xong rồi trong nhà ấy, 2-3 nơi cúng ấy thì chắc là bị tai biến là về quê các cụ luôn. Và chả không ốm không đau không người là ăn
thiên luôn. Nhà con Mạch Thành con cái năm 2011, 2012, 2013 là ba cái tang luôn. Vâng. Tức là ông nội nó mất trước này, xong đến bà nội và xong đến bố con. Có đến mấy chục cây nữa không? Hai mấy cây nữa, 27, 28, 6 cây nữa. Về đến thành phố là khoảng 26 cây. Còn sang đến đất nguyên chắc tầm 18 đến 20 cây. Thầy đi thầy vẫn hành thiền quán nhỉ? Dạ. Thầy đi như này thầy vẫn hành thiền nhỉ? Ở ra văn quán nhé. Quán. Tham. Thầy có thể miêu tả cái nội tâm khi mà mình hành thiền rồi. Nội tâm. Nói chung là mình tư duy mình tư duy những cái gì khi mà mình hành thiền đúng không? đi rồi có nhiều người dừng lại cho tiền mình, họ chắp tay, họ đảnh lễ, họ cung kính đấy, họ mua đồ lại rồi họ mang lại mình không nhận đấy, hay là cái gì rồi, hay là có nhiều nữ nhân đồ ấy rồi mình nhìn đấy, hay là mình ấy mình quán những cái đấy là thuộc về tham dục, sân hận si mê, mình cũng cứ ấy rất là hữu duyên đấy, mình nói như thế nhưng mà đa số là để mà xả bỏ mấy cái đấy tham ở trong đó, hành thiền đấy, đi trên đấy rồi có người thì họ cười mình, có người thì họ nhìn mình, có người thì họ rất hiếu kỳ, có người đủ thứ ở trên đó, rồi nó đập vào làm cho cái tâm mình nó loạn xạ cả lên, nhảy cả lên, là mình giữ tư duy đó là đây là không phải mình nữa, đây là mình đi học tu hành để xả bỏ cái ngã ấy, sống không có ngã nữa, kêu thôi ai cười mặc kệ họ, mình đừng có sinh hận, đừng có si mê đâu, mà khi nào cũng được khởi tâm từ bi để đi học tập tỉnh giác, rồi tới ngồi mệt mỏi đi mệt mỏi đấy, nắng rồi thấy mọi người đi nữa, rồi họ thấy mọi người đi theo hay cái gì nghe tiếng sau rồi nói có người như thế này nữa, chẳng hạn như đang đi mà mình đã không ăn rồi mà đang mệt nữa, đang có chai nước trong mà nó cô ôm nữa nặng, họ cứ nảy nhét chai nước Đâm ra lại được mình. Nhưng mà mình cũng phải quán đấy là nếu mà khi mình đang khát mà không có họ cho thì lại vui vẻ, như là nữ nhân và trẻ đẹp, cái đấy mình nhìn thấy cái là mình diệt tí, trong tôi là mình tư duy mình diệt tí. Khi mà mình đang đi á, họ hỏi mình cũng phải đi đâu hay ở đâu đến thì mình cũng phải chánh niệm, đứng lại bình thản cẩn thận để trả lời với người ta. Ví dụ như đây Nói với người ta mình từ đâu đến chứ cũng không phải là hỏi những cái đấy mình lại bỏ qua rồi mình lại sân. Có khi mà họ hỏi lại để họ cho mình thức ăn thức uống thì lại thích lắm, khi mình không cần nữa họ hỏi mình lại bỏ chạy, không cần họ nữa. Nói để mình giữ cái tâm mình, chứ không là kêu họ mà mang đồ hướng đồng ý với mình ấy thì mình thấy ưa thích, mà họ lại không với mình nữa, mình thấy họ chướng ngại, không làm cho mình tốt đẹp thì mình lại ghét cái giống đó. Tập chánh niệm xuống đi, tham nó khởi lên rồi ngủ nữa, buồn ngủ nữa, rồi mệt mỏi về tình hôm trong thì 5 tiền cái đấy, rồi họ hỏi cái này cái kia nữa, ồn xì xào đủ thứ thì mới chánh niệm ở đấy. Tôi theo Phật là chủ yếu là thiền quán này, chủ yếu chánh niệm. Theo thầy thiền định nó làm gì, mục đích là gì? Thiền định mục đích của nó làm cho cái nội tâm an lạc, định tĩnh, nó sanh ra tuệ, tâm được định tĩnh, nội tĩnh nhất tâm ấy, nó sanh ra hỷ lạc, an lạc, tâm được định tĩnh, rồi nó hướng tới có định, rồi nó xả bỏ, có định. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật. Dạ Phật. Thiền định thì mục đích để nó sanh tuệ, giới sanh định mà, định sanh tuệ. Anh ngồi đi, không mình xong rồi. Ngồi người thì nói. Vâng, Nam Mô A Di Đà Phật. Nếu mà đi một thôi quá
Thầy giờ đi sang Hà Nam một thầy. Dạ con đi Hà Nam để đi Hưng Yên. Mình đi qua Đáng nghe là tìm vòng nói đi là cầu đi đấy. Thái Bình. Thái Bình, Tức nhưng là mà ý anh có nói mấy đúng không? cái Ví dụ cái đoạn này thầy đây nói là có cái đường này đi mình đi vào đây là đi vào đường làng. thì Còn chỉ nếu cái còn đường này. quốc Dạ lộ con thì to không là biết cái đường này. đi Rồi. quá rồi tí. Thế thì đi xa nhỉ? Ừ. Cái đường này nó Thế đi vào làng tí. Đường nào cho là đường. Anh có gì hỏi Cái đi thầy? thì nó tiện nhất. Đây là anh canh đang quay phim. anh chị là người đây. Em đang định qua gặp thầy rồi này. Ừ đúng không? Em thấy anh quên. Lúc đấy cái gì? Là lúc đấy là độc giác, có những vị độc giác Phật họ tu họ chứng được ở trên rừng núi họ không có đệ tử, họ là ở trên rừng đó họ chứng ở trên này họ đạt niết bàn đấy, họ đi khất thực thì họ không có đệ tử, họ cũng có nói pháp cho ai cả. Hữu duyên với họ thì họ nói được một số thì họ dùng thành thông họ được sai được thành thông rồi thôi. Bây giờ thì giờ làm gì có Phật nào được. Cái bạch thầy thế thì nó giống như là đại loại nôm na, ví dụ con cháu của mình. Vâng. Ví dụ như là khoảng 10 đời là nói đến bảo đến ông mà đẻ ra bố mình thì chắc là người ta cũng chả biết là đâu, kiểu không biết, không còn nhớ đến tên. Vâng, nhưng mà có một cái là tôi có thần thông với chư thiên họ biết, tuổi thọ của chư thiên đó họ sống lâu ở trên đó, chẳng hạn như là Một ngày trên đấy bằng bao nhiêu là mấy trăm năm ở đây thì khi mà họ phải biết là giáo pháp là gì đấy. Nhưng mà giờ thì chả có Phật ra đời được, theo nếu mà con thì không phải có thiên nhãn để nói, nhưng mà nghe trong kinh sách ấy, thì nó như thế phải giáo pháp hết rồi kìa. Rồi đến cái lúc đó về tuổi thọ con người đạt đến 8 vạn tuổi rồi khi đó mới có Phật Metaya. Thế bây giờ mà có 2020 mấy. Vâng, giờ tuổi thọ con người đi giảm xuống 10 tuổi đã. Cái thời mạt Pháp này. Dạ, đi xuống 10 tuổi giờ mới có, giờ tuổi thọ con người trung bình vẫn 75 tuổi mà. Còn lâu lắm. Tôi thấy cái Phật giáo Hòa Hảo ấy ở trong miền trong ấy thì là cái chính pháp hay là Phật giáo Hòa Hảo thì họ cũng họ cũng làm thiên, họ cũng một cái tu hành, con thì không học, nhưng mà nếu mà nói về chánh pháp của Phật thì phải những cái người hành trì theo Phật Thích Ca Mâu Ni ấy. Đúng như thế, theo bát chánh đạo, nếu mà họ mà hành theo Phật Thích Ca Mâu Ni với theo bát chánh đạo thì họ là chánh pháp. Yeah. Họ là Phật pháp. Nhưng mà họ cũng tu hành nhưng mà theo một cái không giáo phải phái nào đấy. cái đấy thì họ cũng là Phật chánh pháp, nhưng mà chánh pháp khác, nhưng mà là chánh pháp của Phật Thích Ca Mâu Ni. Nhưng mà cái ai mà cứ đi theo Phật Thích Ca Mâu Ni mà bây giờ đó thì mình nói là chánh pháp, giờ mình cũng không, chẳng hạn bây giờ mình đi theo Phật Thích Ca Mâu Ni mình nói là chánh pháp, nhưng mà giờ như bên Thiên Chúa họ nói tôi là chánh pháp của họ. Hay là những cái người mà đi bên khác, hay là làm bên nào đó, hay là thành là thì họ nói là chánh pháp đó, nhưng mà chánh pháp của họ thì theo một gì nào đó hay cái gì á. Nhưng mà nếu mà một người học theo Phật Thích Ca Mâu Ni thì nói là chánh pháp đó là chánh pháp của Phật Thích Ca Mâu Ni. Còn họ mình cũng không áp đặt nói là đây là chánh pháp, đây là tà pháp được, họ cho là chánh pháp thì là chánh pháp. Còn cái người mà không theo họ thì lại gọi là tà pháp. cái Phật giáo Nguyên Thủy, cái Phật giáo Đại Thừa ấy thầy? Dạ. Phật giáo Nguyên Thủy là theo Phật giáo của Phật Thích Ca Mâu Ni đúng không ạ? Vâng. Còn Phật giáo Đại Thừa là của Trung Quốc hả thầy? Phật giáo Đại Thừa Em lên Phật 21 Thích Ca Mâu Ni đã nói cả, nhưng mà 21 khi ở Phật Đại Thừa thì Đại Thừa họ tu là lên phòng thành Bồ Tát, tu thành đạo vô thượng chánh đẳng chánh giác, tu thành thế. Còn như Phật dạy từ từ hay là cái gì bên đó thì họ chỉ cần tu đạt quả thanh văn giải thoát thì thôi. Đó cũng đều là Phật nói cả. Rồi nên ở trên từ 3.000 năm đổ lại thì thời Phật Thích Ca Mâu Ni chỉ có một mình ngài chứ có ai đâu nói Phật chứ ai nói được, không có hai Phật đâu.
Thì con thấy trên mạng thì bảo Phật giáo Nguyên Thủy thì không có Bồ Tát, chỉ có Phật giáo Đại Thừa thì có tồn tại Bồ Tát thôi. Phật giáo Nguyên Thủy cũng có Bồ Tát nhé, chẳng hạn như là ngài thủ trí cái Metteyya đó, ngài Metteyya Di Lặc đó, nói ở trong kinh Metteyya đấy, thì đó cũng là Bồ Tát chứ đâu. Chứ nếu mà nói không phải Bồ Tát thì không có. Hay nghe trong kinh Tiểu Bộ ấy, ai mà mẹ mình hơn đấy thì nó là không phải, nhưng mà đọc cái kinh đó rồi thì nó làm cho mình yêu mẹ mình hơn, thương mẹ mình hơn, thì nó là đúng cái gì đấy, nó hợp lý cho mình nghe một cái điều mà khởi vô cái tâm mình từ bi, biết thương tôn kính mẹ mình, báo hiếu với mẹ mình, thì lời dạy này là đúng. Nhưng mà khi mình đọc một cái bài kinh mà làm cho hận thù ghét rồi tìm cách đuổi ra tước đoạt tài sản, không lưu nữa, chửi họ đi rồi dịp cho họ chết, thì nói là cái này là sai. Đó, đọc một cái và đúng được mấy điều kiện thì mình mới nói là sai cái chuyện đấy. Đó, mình nghe đã. Ai mà nói không đúng thì làm sao mà nói nó không đúng được. Tóm tắt để mà nói kinh sách mà tóm tắt lại thì không được đâu. Các cái đề mục chính nói chung là mình học một đề mục hay là cái gì thì nói Phật pháp nó rất là rộng lớn, mình nói không hết, nhưng mà mình chỉ có là phải học hết. Những cái đó là dùng trí của mình viết, những cái nào mà nó liên quan đến thiện lành á là nó học lý là tam tạng học mấy năm cả mấy năm mà chưa hết, nó rất là nhiều, nhưng mà mình thâu tóm lại thì không có thâu tóm lại, nhưng mà khi đó thì mình đạo Đức Thế Tôn dạy thì chỉ có đi vào cái gọi là thiện và ác. Cái thế nào sách kinh nào mà nói mà nghe mà khởi lên tâm ác ấy thì không phải, nhưng mà thâu tóm nhất thì ở thiện với ác. Mình đọc cái kinh sách nào mà khởi lên cái tâm từ bi với thiện lương của mình, với lại làm điều đạo đức với thiện thì điều lành, thì đó là thâu tóm là thiện với ác rồi đấy. Thiện thì hai từ và bỏ ác hay làm thiện thì đó là như thế. Nếu đọc cái kinh sách nào mà hướng dẫn bỏ ác làm thiện thì đó là cái điều tốt, điều lành Phật dạy, Phật thuyết. Còn Phật thì nói một ngày thì giờ đây nói những cái điều mà Phật thuyết để thâu tóm á. Giờ nếu mà một Như Lai nói trong kinh, nhưng mà ngài ngồi đó rồi nói cho hết một kiếp người chết rồi, ai cũng chết, thế này quả đất này hết rồi, nói cũng không hết. Và nhiều đời nhiều kiếp mà. Cảm ơn đi ra. Đó, mọi người có nước rồi, uống nước rồi. Nó này nghèo, nó không có gì mất. Nó còn mà ở đời mà người làm thiện, nói là tôi làm mà sao chả thấy giàu sang gì cả. Đời trước keo kiệt còn sẽ nhiều, rồi giờ chưa tiêu hết, nhưng mà đến khi hết đó rồi tái sinh đời sau là do cái thiện mà bây giờ làm ấy, sau hắn là giàu có. Nó quả nó chưa chín, nó đang bị cái đời trước ấy, kinh nghiệp đời trước hấp dẫn. Nhưng có bao giờ mà nghiệp bố mẹ gây ra một con cái phải chịu? Nghiệp bố mẹ sinh gây ra đó là theo nhân quả, ở rồi sinh bắt con cái chịu, nhưng mà nhân quả thì không có. Nhân quả thì ai làm chịu. Chẳng hạn như giờ bố đau bệnh ung thư hay là đau bệnh khác, hay là không phải bệnh di truyền là hay là bệnh gì đó mà bảo con đau thay cho mình, không phải nghiệp hết. Chẳng hạn như giờ bố mẹ già rồi nói tôi nghiệp hết, rồi giờ thay tôi nghiệp, ông thay tôi đi chết, tôi sống không được. Nhưng mà giống như mà cái này mình nói nhá, giờ bố mẹ già chết rồi, giờ mình cho máu, cho tim để cái khoa học này làm thay đổi thì họ vẫn sống, đúng không? Thay máu ấy, họ vẫn sống, họ vẫn kéo dài được cái đấy. Nhưng mà cái đó là mình can thiệp, phải là thay đổi. Cái còn nghiệp thì ai nấy làm, ai nấy gánh. Nhưng mà trong trường hợp mà nhiều nhà thầy mà kiểu bố mẹ sống không tốt ấy, mà sinh ra con mà kiểu con hư con nghịch ấy, thì người ngoài đời nó bảo là nhà này do bố mẹ thế này thế nọ, thì con cái như vậy thì nó là như nào? Bố mẹ mà sống tốt á, là con cái chẳng hạn không tốt được, không tốt. Vâng. Con cái sinh ra thì nghịch lắm. Vâng. Cái trường hợp con cái của mình là nó đến với mình là một là nó báo ân với mình, hai là nó báo oán.
mình chẳng hạn như giờ cho dù họ có ác độc gì đấy nhưng mà mình để cho nó hiền lành làm những cái gì giúp đỡ họ, họ thấy giờ họ cũng tái sanh vào cái gia đình đó thì họ báo ơn. Nhưng mà giờ cha mẹ hiền lành, con cái ác độc làm cái gì phá, họ báo oán họ phá cho sạt đi thôi. Họ sinh ra đó họ nói là đời trước gây thù oán nợ nần gì đó sinh ra để báo oán, giống như vua A Xà Thế. Cái đấy thì nghiệp nhân quả trả vay thôi. Cái đấy thì trong nhân loại trong luân hồi nhiều. Tại vì mình gây ra, chẳng hạn như giờ mình làm vô số điều ác, chẳng hạn như mình sát sanh, mình ăn thịt, mình vay con gà, làm thịt nướng con gà ăn đã, hay là gặp con rắn gặp nướng nhậu liền, đúng không, cũng nhậu liền. Cái mình vay trả rồi đến một đời nào đó hắn nguyện như thế là giờ các ông ăn tôi đi rồi một đời tôi ăn lại. Đó, cái tâm ấy. Rồi hắn phán, hắn oán ấy, rồi đến khi hắn không ấy được thì phải sinh làm con mình. Thế con bạch thầy, ví dụ như mà thật ra thì cái trường hợp mà cái cuộc sống bình thường mình không thể tránh khỏi được, đúng không? Ví dụ mình phải ra thịt con gà thì trước cái thịt thì bảo con gì là quá tiếc rồi, cho chú biết. Đó thì mình cũng nói để an ủi rồi để mình giết mình ăn chứ con gà nó đâu đồng ý đâu. Đúng rồi. Con gà nó đâu có đồng ý đâu. Nó chạy tới nó đấy rồi tôi cho ông thịt ông ăn đi đâu, không có. Rồi nó chạy lắm nhưng con mình bắt nó thôi. Con hôm bữa con đi con thấy ngày Tết ấy, người ta cắt cổ gà mà có cái trước khi chế thế hắn giật cái chân rồi máu hắn bung ra rồi trước khi chế thế hắn dạy dụ hắn như thế mà trong cái tâm nó sao không oán được, nó oán ở trong á. Rồi đến khi nói là nếu ông cứ ăn tôi đi tôi nguyện một đời nào đó tôi làm con ông, tôi báo hại ông thôi, thì những cái người đó chắc chắn nó phá cho cái người đó tan nát, còn gì Đáo lô để mà nó tan hoang ấy. Nhưng mà chẳng hạn như thế một con gà người ta sắp chế, đúng không, đang cắt cổ làm thịt nhưng mà mình nói thấy con này tội quá thôi mình mua chuộc, mình mua rồi mình thả cho nó đi đạo phước. thì nó nói là thôi nếu mà ông này tốt như thế này cho ta sống nó phát tâm, đấy là một đời nào đó tôi nguyện tôi làm con ông, tôi báo ơn cho ông thì hắn lại tốt. Nhiều trường hợp Tập như Phật Thích Ca Mâu Ni thì phóng hào quang năm sắc, ngũ sắc, ngũ sắc đó tùy theo hào quang, tùy theo người ta công hạnh của người ta, công đức. Có người phát ánh sáng xanh, có người phát ánh sáng vàng, trắng, đỏ trong đấy, tùy theo cái hạnh nghiệp của họ, chứ không phải là nói là nhưng mà cũng có nhiều vì ngạ quỷ họ phát cái ánh sáng tốt. Ở dưới luật đấy mình thực hành đấy thôi, họ không làm thì tu hành mình hiểu mình trách ấy, đảm bảo rồi mình giữ giới mình tự tu hành cho mình, còn họ không ấy thì mình biết rồi nghiệp nhân quả thì mình cứ tin Tam Bảo chứ cần gì nói là phải thấy các thầy tu rồi mình mới tin đâu. Như con cũng đâu thấy các họ như thế mình không phù hợp với họ, mình bỏ, mình nghe kinh sách mình tự mình tu cho mình đó, tự mình niềm tin Tam Bảo chứ cần gì thấy ai. Mình hiểu được giới luật đấy, đâu là giới luật, đâu là kinh sách rồi, còn họ mà như thế nào thế kia thì mình đừng có học theo cái thói đấy, mà mình học theo cái giữ giới mình bỏ ấy, mình đừng giống người ta nữa thì mình tin Tam Bảo. Con thì luôn có niềm tin lên cả bạn luôn. Tin của con là những người xung quanh con, tức là gia đình ông bà bố con thì bé Không tin Tam Bảo gì nữa, không tin Tam Bảo thì mình tin Tam Bảo, nghe lời Phật dạy thì bỏ, mình đi tu Tam Bảo cho mình xin ho, chứ mình không phù hợp nữa. Giống như con đó, cha mẹ hay là những cái người ở nhà đấy, con ở nhà tu hành tại gia với họ, rồi nói họ không nghe nữa, bảo ăn chay họ nói ăn mặn nữa, ăn tôi ngon để có sức nữa thì thôi mọi người cứ ở nhà ăn đi, con đi ở những chỗ con ăn chay con tu hành. Con trái chỉ cần gì về họ không tin thì cứ để thôi mọi người cứ ăn ấy. Dạ. Ý con là có cách nào để giúp họ loại bỏ cái tà kiến? Mình mà muốn giúp loại bỏ tà kiến mình phải làm được đã. Mình phải an lạc hạnh phúc rồi nói họ mới nghe. Giờ mình chưa làm được cho mình mà mình đòi nói họ, chẳng hạn như là mình bỏ nhà mình không ra được. Rồi giờ họ nói là có tiền mới sống,
có công việc mới sống. Giờ tôi bỏ hết, tôi không có công việc tôi vẫn sống. Nếu mà không tôi vẫn ở đây ngày cũng có cơm ăn bình thường á, vẫn ăn chay vẫn bình thường. Họ biết được rồi mình mới nói họ, chứ giờ mình vẫn còn giờ cơm của họ, ăn cơm của họ, vẫn còn ở với nhà họ, chưa ra được, chưa làm được, nói họ không nghe đâu. Nên là mình phải quyết liệt, mình giữ được giới luật, giới đức cho mình, rồi mình nói họ, nói là bữa nay đừng uống rượu nữa. Mình bỏ được rượu, nhưng mà mình thấy rượu mình vẫn thèm hay là cái gì, rồi mình nói đâu được. Nhưng mà phải quyết tâm, mà họ thấy được nhỉ, như thế họ tin, nói được làm được. Mình tin rồi bắt đầu khi đó dần dần mới có đức độ, rồi mình mới chuyển được, hay ra mình mới chuyển được cho họ. Chứ giờ mình mới đầu mà mình họ là cha mẹ mình, họ nói là mình phải nghe, không nghe được đâu. Nhưng mà khi mà mình đặt niềm tin với Tam Bảo, mình nói là bây giờ thì con chưa nói nghe được, nhưng mà giờ con tu hành ấy, rồi đến một cái khi nào đó con đủ đức hạnh, con nói mọi người sẽ nghe. Mình cố gắng thì mình đi, giờ con nhờ nghe ở nhà cha mẹ ăn mặn con không ăn nữa, con không hợp với họ thì thôi, mọi người cứ có thịt thì cứ muốn ăn thì ăn, muốn uống con không nói nữa. Giờ con tự đi, con ở chỗ con không cần ở với họ nữa, không có họ cho tiền vàng cho nhà mình không cần nữa. Mình cứ tin tưởng vào bản thân, đi trên con đường của mình, sau mình cũng có thể cảm hóa được họ. Đúng rồi, mình cảm hóa chứ giờ, nhưng mà mình phải nỗ lực mình sống được cái đời sống đó đã. Chứ mà mình không làm được á, mà mình vẫn còn khổ, mình vẫn còn phiền não là mình không nói được họ. Chẳng hạn như giờ họ mang tiền ra cho mình cả đống ấy, nhà cửa tài sản đó thôi, mình nói là mọi người cắt đi mà dùng. Đây không còn, con không lấy nữa, không nhận cái đấy nữa. Đi ở con làm cái điều phải rồi. Đi ở đời những cái đó mình bỏ được cái tham này, rồi nói được họ dần dần á. Mà họ không nghe thì mình bỏ, mình đi tu hành như vậy, mình đi chứ. Không cho thì mình nói với họ, đấy là mọi người, như con nói với những cái người ở đấy, mọi người có rượu thịt nhiều, mọi người muốn ăn thì ăn, muốn uống, nhưng mà đừng có ép mình. Con ăn chay, con tu hành, con giữ, có nhà cửa đó, mọi người muốn ở con ra nghỉ địa con ở, ra rừng con ở, con đi theo Phật dạy. Mình tin là mình cứ làm việc của mình thôi. Vâng, Còn họ nói thì kệ họ. Mình mới chuyển hóa được họ. Vâng. Vâng, Nam Mô Di Đà Phật. Trong khi mà mình vẫn còn chưa giữ giới được, mà mình khuyên họ giữ giới còn lâu. Trong khi mình chưa tu hành được mà mình vẫn còn phiền não khổ đau ấy, còn lâu họ nghe. Mình phải hơn hẳn. Giờ bảo đó là giờ cạo tóc y ba y bát xuất gia thôi, sống cư sĩ đó. Đúng không? Tôi ở nhà đó, lỡ đói ra ngoài, lỡ không có ăn, lỡ khổ nữa, lỡ cái này cái kia nữa, không được nó lo như thế thì mình sao khuyên người khác xuất gia, đúng không? Nhưng mà giờ mọi người thấy đi xuất gia được rồi ăn làm gì, Đúng rồi. không lo cái gì nữa, mình suy nghĩ lại thôi dần dần đấy, rồi từ họ, tâm của họ, tâm thiện đấy nó bộc phát, nó ấy tự nhiên nó khởi trong sâu thẳm, họ thấy lên đường học kinh sách rồi lên đường nhiều như thế mới chuyển. Rồi giờ con xin rồi 7-8 năm rồi con đâu về nhà đâu, con chả cần gặp thì con cũng coi như mọi người xin cái nước suối hay là cái khất thực cái cơm ấy, hay cái đồ chay gì đó, không con đến giờ cũng ra nghỉ đi ổ, cũng ra ngồi tới giờ đi ngang hữu duyên thì kêu bố thí, còn không thú không cần thiết nữa, mình đi như thế rồi họ thay đổi. Tại vì sớm muộn gì cũng chết. Mình phải nỗ lực quyết tâm cho được. Mình cần muốn nói cho họ chuyển cho mình nhé, hay là cái gì mình phải có đức hạnh để làm được thì họ mới tin. Chứ không dễ gì mà mọi người đi thấy con nói mọi người nghe đâu. Con thấy mọi người nói nhiều khi không biết có phải được không nữa, đúng không? Chưa chắc đâu. Hay là đi trên đường á, chẳng hạn như mọi người đấy
bỏ ra ở mọi người. Con nói là giờ cho dù mọi người không đi như thế này, cứ ở nhà nghỉ rồi quay cũng được mấy ngày rồi đi về, chứ đâu có suốt cái đời được. Rồi tiền hết thì đâu có khi nào cũng có tiền nhà nghỉ đêm 100-200 được, đúng không? Mọi người đêm vào nhà nghỉ mọi người phải bỏ ra mấy trăm nghìn, đúng không? Ăn đồ nghỉ mới ăn làm được. Nhưng mà khi mình chấp nhận ngủ nghỉ đi được rồi thì mình đâu cần mấy trăm nghìn nữa, mình đâu cần cái gì nữa, mình ra mình ngủ ngon lành được mà. Nó miễn phí, nó miễn phí rồi thì nó được lâu dài. Tôi đi với ông suốt thì tôi đâu cần thiếu cái gì đâu, tôi vẫn giữ ở nghĩa địa, tôi ở nghĩa địa được, cảm nhận được, ở lều được, không có tốn tiền nữa, không có tốn chi phí gì của ai nữa, sống thích sử dụng cái rồi nó mới bền chắc, nó bền lâu ấy. Rồi của anh Con Xanh ngủ ở nghĩa địa thì thực sự Vâng, anh đã đi ngủ 6 đêm, đi theo tới con ngủ đây thì họ ngủ bên kia. Đó, đầu tiên thì cũng sợ để không ngủ được, sau họ cũng quen, họ cũng ngủ được. Nhưng mà vì đấy đi thì ăn ngày một bữa, đó, dù giới luôn, dù 8 giới luôn. Ngày ăn bữa rồi mai mới ăn ngày nào dù 8 giới hết á. Có bữa thì nghe đến buổi chiều uống cốc nước sữa ở trong, còn không là giữ luôn. đúng rồi, hôm qua anh Cô Xanh anh gọi cho con, anh bảo là con nhắn với thầy là anh về tới nhà rồi, anh đang đưa mẹ đi lên Hà Nội để khám bệnh. Vâng. Thì hỏi thăm thầy, anh hỏi thầy khỏe không, đi đường thế nào. Hôm qua anh cũng gọi con xong, Vâng. mà con rất là xin cô. Con thấy là anh có tinh thần cầu đại hơn con. Vâng. Anh đó thì cũng giờ cũng đang lưỡng lự, không biết tình được chưa. Giờ đang có vợ với mẹ già đó. Giờ đang không biết có biết thắng rồi đâu. Trong. Vâng. Hôm rồi con có nghe anh bảo là anh không muốn về nhưng mẹ anh khóc lắm. Đúng rồi, đó là cái sự chiến thắng. Giờ con nói thật với mọi người, giờ mẹ con chạy tới đây khóc lóc vì đấy con còn bỏ đó con đi chứ con không về với họ. Mình quyết tâm. Bây giờ cô khóc lóc thì mình đi theo về rồi họ cũng khóc lóc à. Rồi cùng chết thôi, khóc lóc với họ nhiều rồi. Rồi mình cũng nói thôi về đi. Tới này nghỉ van xin, con tự con đi con đường của con. Tại vì khi mình bị cái khóc lóc đó rồi mình phải về, rồi mình không thắng nổi. Ái cái sự ái biệt ly yêu ghét. Cho dù họ cô giờ mà con nói đi bộ mà nghe cái tin họ chết đây, họ già chết rồi, con cũng đâu không về. Nó là mặc kệ, nhưng mà mình có một cái là mình cố gắng mình tu hành, mình ước nguyện hồi hướng cho công đức cho họ, mong cho họ được hạnh phúc, sanh về những cái cõi lành, không có đọa địa ngục ác thú nữa, đừng có khổ đau nữa, đừng có tham nữa, đừng có sân si với ai nữa. Ước nguyện như thế. vượt qua cái ái đấy, cái khổ đấy. Như Cuông, như A Di Đà Phật ạ. Ôi thầy không đi qua Hà Nam làm con tìm thầy vất vả quá. Con lại đang bệnh nữa nên là không đây. Vâng, Nam Mô Di Đà Phật. Em
em thì em chưa ấy, còn trẻ con ấy là nói như nào chưa em có ngồi gần đây đây đây. phạm giới. đứng ra đâu ạ? Dạ. Đúng rồi thầy ấy thì thầy sẽ có thử như thế này. Nhận tấm lòng rồi, buổi sớm nói chung chưa. Tại vì hôm kia là để đi Nam Đinh, nhưng mà giờ lại đi cái đường này thì không có hưởng duyên với buổi. Vâng, vẫn còn sống thì vẫn còn đi. Dạ, không mua gì được rồi. Vâng. Chúng vợ con từ ở bên Miến Điện. Dạ, theo bà đa. Bên Vâng. bên Nguyên thì con thấy thầy nó rất là này. Vâng. Đó. Thế còn như cái phần ngày xưa ai tới cho ngài cái gì ngài cũng nhận hết á. Ngài không chê bai cái gì của ai, nhưng mà ngài nhận trong ngài bỏ đó ngài đi à. Rồi ai muốn dùng, ai muốn lấy kiểu gì. Đấy thì như thế thì con cũng nhận xã phúc xin đổi thứ. Em cảm ơn nhá. Em quay chị được không ạ?